hồ bơi này có uống được không John? Không. Với lại con ngậm miệng vô xong rồi con nhả ra. Dạ, ok. Con làm như thế này nè. Con làm như thế này nè. Đi ơi, đừng làm nữa. Sợ hết nước nè. Tiger ơi, quả banh kia nó chạy mất tiêu rồi kìa. Rồi Tiger chìm xuống xong rồi con bỏ ra là nó bật lên này. Xem này. Oh. Mình đang cầm. Thế tôi đây là tôi xuống. Tôi đây. Vậy tôi vô cho lấy xe tăng khác đi. Xe tăng kia kìa. Dữ quá. Dữ quá nha.
Tiger phun cho chú xem coi. Dạ. Hai bạn thi phun coi ai phun xa nha. Rồi. Rồi tiếp tục. Cuộc chiến phun nước của Dân Dân TV. Đều. Rồi hộc mặt xuống. Hộc mặt xuống, đầy miệng chưa? Rồi, từ từ nha, khi nào nghe hô 1 2 3, John đứng dậy đi. Rồi, chuẩn bị nào. 1 2 3. Tiger phun xa hơn một chút xíu. Rồi tiếp tục. Rồi dẫn bạn ngay. Rồi hộc mặt xuống đi John. Rồi, 1 2 3. Oh no. John đã xa hơn được một chút xíu. Rồi hộc mặt xuống tiếp tục. Lần cuối nha. Lần cuối. Bây giờ ai mà thắng lần này là thắng luôn này. Rồi, sẵn sàng chưa? Sẵn sàng chưa? Đầy miệng chưa? Rồi, đầy miệng chưa? Đầy miệng chưa? Đầy miệng chưa? Tích tắc, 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 tích tắc. Rồi, 1. Trời ơi, hai đối thủ vẫn đang nạp đạn. Rồi, đầy đạn chưa? Rồi, ok, từ khi nào đếm đã? Chưa? 1 2 3. Yeah, John là người chiến thắng hơn Tiger được chút xíu. Bùm. Yeah. Hooray. Giờ quá. No, giờ lắm. Rồi bây giờ các bạn chào các bạn nhỏ nè. Bye bye này John ơi. Bye bye.